Câu chuyện hợp đồng tình ái trong vụ việc đại gia tố cáo Hoa hậu Trương Hồ Phương Nga lừa đảo tiền tỷ đang trở thành một điểm nóng gây tranh cãi trong cộng đồng dư luận xã hội những ngày vừa qua. Và thực hư câu chuyện này ra sao thì còn phải chờ vào kết quả điều tra của cơ quan chức năng. Song thông tin này cũng đã phản ánh những vấn đề đáng lưu tâm về một hiện tượng xã hội cũng như các vấn đề về góc độ pháp lý. Mẹ ruột Hoa hậu Phương Nga, mẹ ơi, con bị lừa, con bị cài bẫy. Quý vị và các bạn thân mến, đây là lần đầu tiên bà Hồ Mai Phương, mẹ ruột Hoa hậu Trương Hồ Phương Nga, chia sẻ về vụ án phức tạp mà con gái bà đang phải đối mặt. Trước đó, bà Phương vội vã bay từ Nga về Việt Nam ngay khi biết tin Hoa hậu Phương Nga bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày 19 tháng 3 năm 2015. Bà cho biết, trong một lần vào trại giam thăm con mình, Phương Nga đã kể cho mẹ chi tiết vụ án phức tạp của mình. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh hoàn tất hồ sơ vụ việc, bà Phương được phép vào thăm Hoa hậu Phương Nga. Vừa nhìn thấy bà, Hoa hậu Phương Nga đã chạy đến và òa khóc. Bà Phương nhớ lại, có lẽ con gái tôi đã mang nhiều ấm ức, thế nên vừa gặp được mẹ, nó đã bật khóc nức nở và vội vã nói, mẹ ơi, con bị lừa, con bị gài bẫy, rồi hai mẹ con nắm tay nhau, chỉ biết khóc. Lúc đó tôi đã nói với con gái mình rằng, con à, lau nước mắt đi, bây giờ không phải là lúc để khóc, con phải mạnh mẽ lên để đối mặt với việc này. Từ khi sinh con ra, mẹ chưa từng đánh con một roi nào. Đáng lẽ mẹ phải đánh con, thì ngày hôm nay xã hội mới không đánh được con. Mẹ đã dạy con thành người tử tế. Nghe tôi nói vậy, Phương Nga đã trả lời, mẹ ơi, mẹ đã dạy con thành người tử tế, và đến bây giờ con vẫn là người tử tế. Theo bà Phương, khi hai mẹ con đã bình tĩnh lại, Hoa hậu Phương Nga đã nói với bà rằng cô yêu Cao Toàn Mỹ là thật, chứ không hề mua bán tình cảm. Bà kể, con tôi quen Cao Toàn Mỹ trên mạng Facebook năm 2009, sau đó Nga về Việt Nam làm việc và gặp Mỹ. Đó là lần Nga được mời làm MC cho chương trình Hẹn hò tốc độ, một chương trình hẹn ăn trưa của dân công sở để tìm bạn do Mỹ làm chủ. Một thời gian sau, con gái tôi và anh ta, tức Cao Toàn Mỹ, yêu nhau. Hai người sống với nhau được khoảng 2 năm thì Nga phát hiện anh ta đã có vợ. Lúc này con gái tôi không muốn làm tổn thương vợ anh ta nên đòi chia tay. Tuy nhiên Cao Toàn Mỹ cứ níu kéo nó, làm phiền nó. Theo bà Phương, vì quá yêu Cao Toàn Mỹ nên Hoa hậu Phương Nga cũng im lặng chấp nhận. Tuy nhiên sau này, Cao Toàn Mỹ không cho Hoa hậu Phương Nga đi làm, bắt buộc Nga phải ở nhà. Bà Phương nói, anh ta đã nói với con tôi rằng sẽ yêu và chăm sóc cho nó suốt đời, kể cả đảm bảo cho Nga về tài chính. Quá tức giận, con tôi bắt anh ta chứng minh, sau đó thì anh ta chu cấp tài chính cho con tôi thật. Cũng vì quá yêu Cao Toàn Mỹ nên con tôi lại nhẫn nhịn, nhưng nó cứ mãi day dứt rằng nếu vợ anh ta mà biết được thì cô ấy sẽ bị tổn thương. Vì vậy mà Nga dứt khoát chia tay, không gặp anh ta nữa. Thế là anh ta làm đơn tố cáo nó vay tiền mở spa rồi không trả. Lúc đó Nga cũng đã nộp đơn vào cơ quan chức năng để giải thích rằng nó không vay tiền mà đây là nó và Cao Toàn Mỹ có tình cảm với nhau và anh ta tự nguyện chu cấp cho nó. Tuy nhiên, nó bị người ta dọa là nếu công an điều tra được nó và anh kia có quan hệ tình dục thì con tôi sẽ bị bắt vì tội bán dâm. Quá sợ hãi, nó xin rút đơn về. Khi được hỏi vì sao Nga tự tay ký tên trong tờ giấy mua bán nhà của Cao Toàn Mỹ, bà Phương cho rằng con mình đã bị người của tình nhân dùng mọi thủ đoạn từ uy hiếp ép buộc cho đến dụ dỗ. Bà nói, trong lúc con tôi đang lo lắng vì không hiểu hết pháp luật Việt Nam thì Nga quen một người tên T nên nhờ người này giúp đỡ. Người này đã dẫn đến một người tên P giới thiệu với Nga và cho rằng P quen biết rộng sẽ giúp được nó. Vì một thân một mình ở Việt Nam, con tôi quyết định tuyệt đối tin vào P để rồi bị người này dẫn dắt, gài bẫy lúc nào không hay biết. Họ dùng mọi biện pháp hết ngon ngọt rồi lại dọa dẫm, thậm chí nó còn bị người ta đòi giết. Quá sợ hãi nó mới ký hết giấy tờ. Nếu như con tôi có tội, tôi sẵn sàng để nó chịu hình phạt trước pháp luật. Nhưng nếu như con tôi bị ám hại, tôi mong rằng pháp luật sẽ cho nó một sự công bằng. Tôi đã nuốt nước mắt vào trong, dứt khoát tôi sẽ không để cho bất cứ một giọt nước mắt nào chảy ra. Kể cả bây giờ, tôi đang rất đau đớn, nhưng tôi sẽ không rơi lệ. Đây không phải là lúc để khóc, mà đây là lúc tôi phải mạnh mẽ, làm chỗ dựa vững chắc cho con tôi. Cũng theo bà Phương, lần gần đây nhất bà vào thăm Hoa hậu Phương Nga là ngày 1 tháng 9 năm 2016. Lần này Hoa hậu Phương Nga đã thực sự tuyệt vọng. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Cho nó. Tuy nhiên, nó bị người ta dọa là nếu công an điều tra được nó và anh kia có quan hệ tình dục thì con tôi sẽ bị bắt vì tội bán dâm. Quá sợ hãi, nó xin rút đơn về. Khi được hỏi vì sao Nga tự tay ký tên trong tờ giấy mua bán nhà của Cao Toàn Mỹ, bà Phương cho rằng con mình đã bị người của tình nhân dùng mọi thủ đoạn từ uy hiếp ép buộc cho đến dụ dỗ. Bà nói, trong lúc con tôi đang lo lắng vì không hiểu hết pháp luật Việt Nam thì Nga quen một người tên T nên nhờ người này giúp đỡ. Người này đã dẫn đến một người tên P giới thiệu với Nga và cho rằng P quen biết rộng sẽ giúp được nó. Vì một thân một mình ở Việt Nam, con tôi quyết định tuyệt đối tin vào P để rồi bị người này dẫn dắt, gài bẫy lúc nào không hay biết. Họ dùng mọi biện pháp hết ngon ngọt rồi lại dọa dẫm, thậm chí nó còn bị người ta đòi giết. Quá sợ hãi nó mới ký hết giấy tờ.
Nếu như con tôi có tội, tôi sẵn sàng để nó chịu hình phạt trước pháp luật. Nhưng nếu như con tôi bị ám hại, tôi mong rằng pháp luật sẽ cho nó một sự công bằng. Tôi đã nuốt nước mắt vào trong, dứt khoát tôi sẽ không để cho bất cứ một giọt nước mắt nào chảy ra. Kể cả bây giờ, tôi đang rất đau đớn, nhưng tôi sẽ không rơi lệ. Đây không phải là lúc để khóc, mà đây là lúc tôi phải mạnh mẽ, làm chỗ dựa vững chắc cho con tôi. Cũng theo bà Phương, lần gần đây nhất bà vào thăm Hoa hậu Phương Nga là ngày 1 tháng 9 năm 2016. Lần này Hoa hậu Phương Nga đã thực sự tuyệt vọng. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Dứt khoát tôi sẽ không để cho bất cứ một giọt nước mắt nào chảy ra. Kể cả bây giờ, tôi đang rất đau đớn, nhưng tôi sẽ không rơi lệ. Đây không phải là lúc để khóc, mà đây là lúc tôi phải mạnh mẽ, làm chỗ dựa vững chắc cho con tôi. Cũng theo bà Phương, lần gần đây nhất bà vào thăm Hoa hậu Phương Nga là ngày 1 tháng 9 năm 2016. Lần này Hoa hậu Phương Nga đã thực sự tuyệt vọng. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Xin lỗi mẹ. Ở trong xã hội hiện nay thì đang tồn tại một hiện tượng đổi tình lấy tiền và được ký kết như một cái hợp đồng kinh tế dân sự với những điều khoản rất là cụ thể của bên bán và bên mua. Những cái thỏa thuận tình và tiền thì là có thật, nhưng mà mức độ phổ biến như thế nào thì có lẽ là chúng ta cũng khó mà biết được. Những cái vụ việc như vậy thì mọi người biết được là chỉ khi vỡ lở, ví dụ một bên hoặc là cả hai bên đều vi phạm những cái thỏa ước với nhau và dẫn đến là cãi cọ rồi đưa nhau ra tòa vân vân, thì lúc đó xã hội mới biết rằng là có những cái thỏa thuận tình tiền như vậy. Nhưng mà có một điều là ai cũng biết rằng là những cái thỏa thuận tình tiền như này bây giờ dường như là càng ngày nó càng nhiều hơn. Trở lại cái câu chuyện của Hoa hậu Trương Hồ Phương Nga, bà chắc cũng đã đọc rất nhiều thông tin trên mạng xã hội cũng như trên báo chí những ngày qua. Thì giả dụ như cái hợp đồng tình ái trị giá hơn 16 tỷ đồng đấy có thật đi chăng nữa, thì theo bà liệu nó có giá trị pháp lý dựa trên cái khung pháp lý hiện nay của Việt Nam hay không? Vâng, căn cứ vào cái điều 122 của Bộ luật dân sự 2005 thì cái hợp đồng giữa Trương Hồ Phương Nga và ông Cao Toàn Mỹ nếu nó có thật, nó không có giá trị pháp lý. Vì sao? Vì căn cứ theo cái điều này thì cái hợp đồng này nó vi phạm những cái quy định về pháp luật. Vì ông Cao Toàn Mỹ đã có gia đình và hiện nay đang chung sống trong hôn nhân, và nó vi phạm những cái quy tắc ứng xử đạo đức xã hội ở trong cái xã hội Việt Nam hiện nay. Tuy nhiên nếu mà cái hợp đồng đấy quả thật là có tồn tại giữa hai người thì nó sẽ phải là cái cơ sở để mà tòa xem xét và đi đến cái luận tội rằng là Trương Hồ Phương Nga có lừa đảo chiếm đoạt tài sản như là bị ông Cao Toàn Mỹ tố cáo hay không. Nếu thực sự có một hợp đồng như vậy thì cái câu chuyện tôi nghĩ là sẽ phải được tòa xem xét theo một cách khác, và như vậy thì nó mới thực sự là công bằng, cho dù cái hợp đồng đó nó vi phạm cả những quy định về pháp luật và những cái quy định về đạo đức xã hội. Nếu như gọi đây là một cái thỏa thuận, cứ cho là một thỏa thuận miệng đi chăng nữa hay một cái giấy viết tay, thì thứ mà người ta đang trao đổi ở đây lại là quan hệ xác thịt, là quan hệ tình cảm. Vậy thì làm sao có thể phân biệt được giữa cái việc đây coi đây là một hành vi mua bán dâm và một bên là hành vi chiếm đoạt tài sản công dân? Tôi nghĩ là khó có thể coi cái thỏa thuận này là cái hành vi chiếm đoạt tài sản công dân. Nếu thực sự là có một cái hợp đồng hoặc là có một cái thỏa thuận như vậy, tại vì là cái hợp đồng đấy đã được hai người tự nguyện thảo ra trên cơ sở là thống nhất, có thể thống nhất các điều khoản, và tôi cũng không coi đấy là một cái hợp đồng liên quan đến chuyện mua bán dâm. Là vì sao ạ? Vì là thông thường những cái thỏa thuận mua bán dâm thì nó chỉ xảy ra một lần, và nó không có những quy định mà tước đi những cái tự do của cái người cung cấp dịch vụ, đúng không ạ? Cái hợp đồng này nó là cái kéo dài trong 7 năm, nếu như đúng nó là như vậy, và có những cái điều khoản vô cùng cụ thể ràng buộc cái tự do của người phụ nữ. Tôi muốn gọi đây là một cái hợp đồng nô lệ tình dục, vi phạm quyền con người nữa. Đây là một cái bài học rất lớn cho rất nhiều chị em phụ nữ, đặc biệt là những
người phụ nữ trẻ. Thực ra cái câu chuyện này tôi cảm thấy rất là buồn cho cái câu chuyện này, nhất là đối với một nhân vật mà tôi nghĩ rằng là có một cái lẽ ra có một cái tương lai rất là sáng lạn như là Trương Hồ Phương Nga. Tôi rất là tiếc cho cô ấy. Vâng, nhưng tôi cũng được biết là trước đây thì bà đã từng bày tỏ cái quan điểm là nên ở Việt Nam cho phép cái hoạt động mua bán dâm một cách công khai. Vậy thì theo bà thì nếu như cái hoạt động mua bán dâm được hợp pháp ở Việt Nam thì những cái câu chuyện về hợp đồng tình ái như vậy thì nó có được thừa nhận trước pháp luật hay không? Nếu một cái xã hội mà chấp nhận coi mại dâm là một công việc, và như vậy thì cái thỏa thuận mà mua bán trao đổi tình dục, lấy tiền hoặc là lấy một cái giá trị vật chất nào khác là giữa hai con người tự nguyện, nhưng với điều kiện là cả hai người hoặc là cả hai người hoặc một trong hai người không được vi phạm những cái quy định pháp luật liên quan. Hai người đó phải là những người ví dụ như là không có gia đình chẳng hạn, thì tôi nghĩ là hoàn toàn có giá trị nếu nó không vi phạm những cái quy định về pháp luật, nó không vi phạm những cái quy tắc về đạo đức ở trong xã hội. Trong tờ giấy mua bán nhà của Cao Toàn Mỹ, bà Phương cho rằng con mình đã bị người của tình nhân dùng mọi thủ đoạn từ uy hiếp, ép buộc cho đến dụ dỗ. Bà nói, trong lúc con tôi đang lo lắng vì không hiểu hết pháp luật Việt Nam, thì Nga quen một người tên T nên nhờ người này giúp đỡ. Người này đã dẫn đến một người tên P giới thiệu với Nga và cho rằng P quen biết rộng sẽ giúp được nó. Vì một thân một mình ở Việt Nam, con tôi quyết định tuyệt đối tin vào P, để rồi bị người này dẫn dắt, gài bẫy lúc nào không hay biết. Họ dùng mọi biện pháp hết ngon ngọt rồi lại dọa dẫm, thậm chí nó còn bị người ta đòi giết. Quá sợ hãi nó mới ký hết giấy tờ. Nếu như con tôi có tội, tôi sẵn sàng để nó chịu hình phạt trước pháp luật. Nhưng nếu như con tôi bị ám hại, tôi mong rằng pháp luật sẽ cho nó một sự công bằng. Tôi đã nuốt nước mắt vào trong, dứt khoát tôi sẽ không để cho bất cứ một giọt nước mắt nào chảy ra. Kể cả bây giờ, tôi đang rất đau đớn, nhưng tôi sẽ không rơi lệ. Đây không phải là lúc để khóc, mà đây là lúc tôi phải mạnh mẽ, làm chỗ dựa vững chắc cho con tôi. Cũng theo bà Phương, lần gần đây nhất bà vào thăm Hoa hậu Phương Nga là ngày 1 tháng 9 năm 2016. Lần này Hoa hậu Phương Nga đã thực sự tuyệt vọng. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Dứt khoát tôi sẽ không để cho bất cứ một giọt nước mắt nào chảy ra. Kể cả bây giờ, tôi đang rất đau đớn, nhưng tôi sẽ không rơi lệ. Đây không phải là lúc để khóc, mà đây là lúc tôi phải mạnh mẽ, làm chỗ dựa vững chắc cho con tôi. Cũng theo bà Phương, lần gần đây nhất bà vào thăm Hoa hậu Phương Nga là ngày 1 tháng 9 năm 2016. Lần này Hoa hậu Phương Nga đã thực sự tuyệt vọng. Bà Phương kể lại, Nga nói với sinh con ra, mẹ chưa từng đánh con một roi nào. Đáng lẽ mẹ phải đánh con, thì ngày hôm nay xã hội mới không đánh được con. Mẹ đã dạy con thành người tử tế. Nghe tôi nói vậy, Phương Nga đã trả lời, mẹ ơi, mẹ đã dạy con thành người tử tế, và đến bây giờ con vẫn là người tử tế. Theo bà Phương, khi hai mẹ con đã bình tĩnh lại, Hoa hậu Phương Nga đã nói với bà rằng cô yêu Cao Toàn Mỹ là thật, chứ không hề mua bán tình cảm. Bà kể, con tôi quen Cao Toàn Mỹ trên mạng Facebook năm 2009, sau đó Nga về Việt Nam làm việc và gặp Mỹ. Đó là lần Nga được mời làm MC cho chương trình Hẹn hò tốc độ, một chương trình hẹn ăn trưa của dân công sở để tìm bạn do Mỹ làm chủ. Một thời gian sau, con gái tôi và anh ta, tức Cao Toàn Mỹ, yêu nhau. Hai người sống với nhau được khoảng 2 năm thì Nga phát hiện anh ta đã có vợ. Lúc này con gái tôi không muốn làm tổn thương vợ anh ta nên đòi chia tay. Tuy nhiên Cao Toàn Mỹ cứ níu kéo nó, làm phiền nó. Theo bà Phương, vì quá yêu Cao Toàn Mỹ nên Hoa hậu Phương Nga cũng im lặng chấp nhận. Tuy nhiên sau này, Cao Toàn Mỹ không cho Hoa hậu Phương Nga đi làm, bắt buộc Nga phải ở nhà. Bà Phương nói, anh ta đã nói với con tôi rằng sẽ yêu và chăm sóc cho nó suốt đời, kể cả đảm bảo cho Nga về tài chính. Quá tức giận, con tôi bắt anh ta chứng minh. Sau đó thì anh ta chu cấp tài chính cho con tôi thật. Cũng vì quá yêu Cao Toàn Mỹ nên con tôi lại nhẫn nhịn, nhưng nó cứ mãi day dứt rằng nếu vợ anh ta mà biết được thì cô ấy sẽ bị tổn thương. Vì vậy mà Nga dứt khoát chia tay, không gặp anh ta nữa. Thế là anh ta làm đơn tố cáo nó vay tiền mở spa rồi không trả. Lúc đó Nga cũng đã nộp đơn vào cơ quan chức năng để giải thích rằng nó không vay tiền, mà đây là nó và Cao Toàn Mỹ có tình cảm với nhau và anh ta tự nguyện chu cấp cho nó. Tuy nhiên, nó bị người ta dọa là
câu chuyện hợp đồng tình ái trong vụ việc đại gia tố cáo Hoa hậu Trương Hồ Phương Nga lừa đảo tiền tỷ đang trở thành một điểm nóng gây tranh cãi trong cộng đồng dư luận xã hội những ngày vừa qua. Và thực hư câu chuyện này ra sao thì còn phải chờ vào kết quả điều tra của cơ quan chức năng. Song thông tin này cũng đã phản ánh những vấn đề đáng lưu tâm về một hiện tượng xã hội cũng như các vấn đề về góc độ pháp lý. Mẹ ruột Hoa hậu Phương Nga, mẹ ơi, con bị lừa, con bị cài bẫy. Quý vị và các bạn thân mến, đây là lần đầu tiên bà Hồ Mai Phương, mẹ ruột Hoa hậu Trương Hồ Phương Nga, chia sẻ về vụ án phức tạp mà con gái bà đang phải đối mặt. Trước đó, bà Phương vội vã bay từ Nga về Việt Nam ngay khi biết tin Hoa hậu Phương Nga bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày 19 tháng 3 năm 2015. Bà cho biết, trong một lần vào trại giam thăm con mình, Phương Nga đã kể cho mẹ chi tiết vụ án phức tạp của mình. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh hoàn tất hồ sơ vụ việc, bà Phương được phép vào thăm Hoa hậu Phương Nga. Vừa nhìn thấy bà, Hoa hậu Phương Nga đã chạy đến và bà khóc. Bà Phương nhớ lại, có lẽ con gái tôi đã mang nhiều ấm ức, thế nên vừa gặp được mẹ, nó đã bật khóc nức nở và vội vã nói, mẹ ơi, con bị lừa, con bị gài bẫy, rồi hai mẹ con nắm tay nhau, chỉ biết khóc. Lúc đó tôi đã nói với con gái mình rằng, con à, lau nước mắt đi, bây giờ không phải là lúc để khóc, con phải mạnh mẽ lên để đối mặt với việc này. Từ khi nếu công an điều tra được nó và anh kia có quan hệ tình dục thì con tôi sẽ bị bắt vì tội bán dâm. Quá sợ hãi, nó xin rút đơn về. Khi được hỏi vì sao Nga tự tay ký tên trong tờ giấy mua bán nhà của Cao Toàn Mỹ, bà Phương cho rằng con mình đã bị người của tình nhân dùng mọi thủ đoạn từ uy hiếp ép buộc cho đến dụ dỗ. Bà nói, trong lúc con tôi đang lo lắng vì không hiểu hết pháp luật Việt Nam thì Nga quen một người tên T nên nhờ người này giúp đỡ. Người này đã dẫn đến một người tên P giới thiệu với Nga và cho rằng P quen biết rộng sẽ giúp được nó. Vì một thân một mình ở Việt Nam, con tôi quyết định tuyệt đối tin vào P, để rồi bị người này dẫn dắt, gài bẫy lúc nào không hay biết. Họ dùng mọi biện pháp hết ngon ngọt rồi lại dọa dẫm, thậm chí nó còn bị người ta đòi giết. Quá sợ hãi nó mới ký hết giấy tờ. Nếu như con tôi có tội, tôi sẵn sàng để nó chịu hình phạt trước pháp luật. Nhưng nếu như con tôi bị ám hại, tôi mong rằng pháp luật sẽ cho nó một sự công bằng. Tôi đã nuốt nước mắt vào trong, dứt khoát tôi sẽ không để cho bất cứ một giọt nước mắt nào chảy ra. Kể cả bây giờ, tôi đang rất đau đớn, nhưng tôi sẽ không rơi lệ. Đây không phải là lúc để khóc, mà đây là lúc tôi phải mạnh mẽ, làm chỗ dựa vững chắc cho con tôi. Cũng theo bà Phương, lần gần đây nhất bà vào thăm Hoa hậu Phương Nga là ngày 1 tháng 9 năm 2016. Lần này Hoa hậu Phương Nga đã thực sự tuyệt vọng. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Cho nó. Tuy nhiên, nó bị người ta dọa là nếu công an điều tra được nó và anh kia có quan hệ tình dục thì con tôi sẽ bị bắt vì tội bán dâm. Quá sợ hãi, nó xin rút đơn về. Khi được hỏi vì sao Nga tự tay ký tên cho tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Bà Phương kể lại, Nga nói với tôi, người ta rất là nhiều tiền, chúng ta sẽ không thể làm gì được họ. Con chấp nhận thua ở đây, mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Mẹ hãy sẵn sàng đi nuôi con rất xin lỗi mẹ. Xin lỗi mẹ. Trong xã hội hiện nay thì đang tồn tại một hiện tượng đổi tình lấy tiền và được ký kết như một cái hợp đồng kinh tế dân sự với những điều khoản rất là cụ thể của bên bán và bên mua. Những cái thỏa thuận tình và tiền thì là có thật, nhưng mà mức độ phổ biến như thế nào thì có lẽ là chúng ta cũng khó mà biết được. Những cái vụ việc như vậy mọi người biết được là chỉ khi vỡ lở, ví dụ một bên hoặc là cả hai bên đều vi phạm những cái thỏa ước với nhau và dẫn đến là cãi cọ rồi đưa nhau ra tòa vân vân, thì lúc đó xã hội mới biết rằng là có những cái thỏa thuận tình tiền như vậy. Nhưng mà có một điều là ai cũng biết rằng là những cái thỏa thuận tình tiền như này bây giờ dường như là càng ngày nó càng nhiều hơn. Trở lại cái câu chuyện của Hoa hậu Trương Hồ Phương Nga, bà chắc cũng đã đọc rất nhiều thông tin trên mạng xã hội cũng như trên báo chí những ngày qua. Thì giả dụ như cái hợp đồng tình ái trị giá hơn 16 tỷ đồng đấy có thật đi chăng nữa, thì theo bà liệu nó có giá trị pháp lý dựa trên cái khung pháp lý hiện nay của Việt Nam hay không? Vâng, căn cứ vào cái điều 122